Xin chào, hôm nay tôi sẽ làm một chiếc mắt kính nhỏ cho cô nàng búp bê. Nguyên liệu sẽ là từ những chiếc kẹp giấy này. Tôi lựa chiếc kẹp giấy to để vừa với khuôn mặt nè. Bẻ thẳng chiếc kẹp giấy ra rồi sau đó bẻ lại làm đôi như thế này cho hai phần bằng nhau. Tiếp theo chúng ta sử dụng một cây bút nha. Tạo tròng kính bằng cách uốn quanh cái đầu bút như thế này. Làm tương tự với bên còn lại. Các bạn nhớ nắn cho cái tròng kính nó tròn nha. Nhìn khá là giống mắt kính rồi đó. Bẻ hai bên để làm cái càng kính nè. Sau đó thì mình dùng kim bẻ thêm một nấc ở phía dưới nữa. Xong rồi đó các bạn, đeo thử vào cho búp bê thôi. Hôm nay tôi sẽ làm một món đồ thu nhỏ, đó chính là những cuộn giấy lau bếp nha. Cái loại giấy này thì người ta thường làm dài hơn và chất liệu nó sẽ dai hơn để lau được dầu mỡ nè và những vết dơ ở trên bếp đó các bạn. Với cái lõi giấy thì mình sẽ sử dụng một cái tờ giấy cứng và cuốn lại, dán bằng băng keo trong là xong rồi. Chúng ta sẽ cắt hai lõi bằng nhau nha. Phần giấy lau bếp thì tôi sẽ sử dụng giấy đa năng nha, người ta thường dùng cho em bé đó. Giấy này rất là dai và thấm hút tốt. Bây giờ thì mình sẽ bỏ vào cái bọc ni lông nè, rồi dán băng keo lại. Tiếp theo là tìm thêm một cái nhãn dán nữa ở trong những tờ rơi siêu thị, dán vào là xong rồi đó các bạn.